Nói đến loài động vật gây thiệt hại nhiều nhất trong lịch sử Australia, có lẽ người ta sẽ nghĩ đến nào là cá sấu, nào là cá mập, nào là rắn hay là những con nhện đáng sợ. Thế nhưng đáp án lại khiến nhiều người bất ngờ, đó là thỏ. Loài vật nhỏ bé, hiền lành, lông mềm, tai dài và thường xuất hiện trong truyện cổ tích, từng khiến cho Australia phải đau đầu suốt hơn một thế kỷ. Có thời điểm số lượng thỏ hoang tại Australia ước tính lên đến hơn 600 triệu con. Nghĩa là trung bình mỗi người dân nước này phải chia sẻ đất nước với khoảng 20 con thỏ. Đó là một con số khổng lồ đến mức khó tưởng tượng. Điều thú vị là tất cả chỉ bắt đầu từ khoảng 24 con thỏ được đưa từ Anh đến Úc vào năm 1859. Từ vài chục con ban đầu, chúng sinh sôi với tốc độ chóng mặt, lan rộng khắp nước Úc và trở thành một trong những loài xâm lấn nguy hiểm nhất lịch sử nhân loại. Câu chuyện này thường được các nhà sinh học lấy làm ví dụ kinh điển về việc con người có thể vô tình phá vỡ cân bằng của tự nhiên như thế nào. Mọi chuyện bắt đầu từ nỗi nhớ quê hương của người Anh. Vào giữa thế kỷ thứ 19, Úc vẫn là thuộc địa của Anh. Rất nhiều người Anh di cư đến đây để sinh sống. Một trong số đó là Thomas Austin, một địa chủ giàu có sống tại bang Victoria. Austin rất thích săn bắn. Ông nhớ những cuộc săn thỏ ở quê nhà nên quyết định nhờ người mang vài chục con thỏ từ nước Anh sang Úc. Đây là một thú vui giải trí đơn giản. Thỏ sẽ được thả trong khu đất riêng, sinh sản vừa phải rồi trở thành mục tiêu cho các cuộc đi săn cuối tuần. Nhưng điều mà ông Austin không ngờ tới, ông đã vô tình mở một cánh cửa cho cuộc xâm lăng sinh học khổng lồ. Chỉ vài năm sau, những con thỏ bắt đầu xuất hiện ngoài phạm vi trang trại. Chúng tiến vào đồng cỏ, bụi cây, sa mạc và rừng. Đến cuối thế kỷ 19, thỏ đã lan rộng hàng nghìn km và trở thành một vấn đề quốc gia. Nhưng tại sao ở Úc thỏ nó lại bùng nổ nhanh như vậy? Thì hãy nhìn vào nước Úc lúc đó, nó giống như một khu nghỉ dưỡng 5 sao dành cho thỏ. Tại quê hương châu Âu, thỏ phải đối mặt với vô số kẻ săn mồi. Cáo, trồn, sói, linh miêu, đại bàng và nhiều loài thú ăn thịt khác luôn coi thỏ là món ăn yêu thích. Nhưng khi thỏ tới Úc, gần như toàn bộ những mối đe dọa đó đã biến mất. Hệ động vật bản địa của Úc đã tiến hóa theo hướng rất khác biệt. Nơi đây có chuột túi, gấu túi, thú có túi và vô số loài đặc hữu, nhưng lại không có nhiều động vật săn thỏ hiệu quả như ở châu Âu. Không chỉ ít thiên địch, Úc còn sở hữu những vùng đồng cỏ rộng mênh mông, khí hậu ôn hòa và nguồn thức ăn gần như vô tận. Đối với thỏ, đây chẳng khác nào một bữa tiệc buffet khổng lồ kéo dài bất tận. Thỏ cũng nổi tiếng về khả năng sinh sản. Điều này không phải là trong truyền thuyết đâu. Một con thỏ cái có thể mang thai chỉ sau khoảng 1 tháng. Mỗi lứa thường sinh từ 4 đến 12 con. Một năm có thể đẻ từ 5 đến 7 lứa, thậm chí nhiều hơn nếu điều kiện thuận lợi. Nói cách khác, một cặp thỏ hôm nay hoàn toàn có thể tạo ra hàng chục hoặc hàng trăm hậu duệ chỉ trong vài năm. Sau vài thế hệ, số lượng sẽ tăng theo cấp số nhân. Chính vì vậy, chỉ khoảng vài chục năm sau khi được đưa đến Úc, quần thể thỏ đã đạt tới hàng trăm triệu con. Vấn đề thì không chỉ nằm ở số lượng, vấn đề đáng sợ hơn nữa nằm ở sức ăn. Một con thỏ có vẻ nhỏ bé, nhưng khi hàng trăm triệu con cùng gặm cỏ mỗi ngày thì hậu quả trở nên khủng khiếp. Chúng ăn cỏ non, cây non, rễ cây và gần như bất kỳ loại thực vật nào có thể tiếp cận. Nhiều vùng đồng cỏ từng dùng để nuôi cừu và bò bị gặm trụi hoàn toàn. Nông dân chứng kiến những bãi chăn thả biến thành vùng đất trơ trụi. Cây non không thể lớn lên, rừng tái sinh bị ngăn chặn. Đất mất đi cái phần cây để bảo vệ nên nó bị gió và nước cuốn đi. Có những nơi người ta mô tả mặt đất như vừa bị cạo trọc. Nhìn từ xa chỉ còn màu nâu xám của đất thay vì màu xanh của thảm thực vật. Tác động này không chỉ ảnh hưởng đến nông nghiệp mà còn làm thay đổi cả cảnh quan tự nhiên của nước Úc. Điều đau đầu nhất đối với các nhà bảo tồn không phải là chuyện mất mùa mà là sự suy giảm đa dạng sinh học. Úc là một trong những quốc gia có hệ thống động vật độc đáo trên thế giới. Hàng triệu năm bị cô lập đã tạo ra vô số loài chỉ tồn tại ở lục địa này. Khi thỏ xuất hiện với khối lượng khổng lồ, chúng lấy mất nguồn thức ăn và phá hủy nơi trú ẩn của các loài bản địa. Đây giống như việc một đội quân đông gấp hàng trăm lần bất ngờ xuất hiện và tiêu thụ toàn bộ lương thực trong thành phố. Nhiều quần thể động vật bản địa suy giảm mạnh, một số biến mất hoàn toàn khỏi những khu vực mà trước đây chúng từng sinh sống rất phổ biến. Vì thế, các nhà sinh học thường coi thỏ là một trong những nguyên nhân lớn nhất gây suy thoái hệ sinh thái Úc trong thời điểm hiện đại. Quá đau đầu, đến đầu thế kỷ 20, tình hình thỏ hoang tại Úc đã trở nên nghiêm trọng đến mức nhiều người nông dân mô tả đây là một đội quân xâm lược thực sự. Mỗi năm người dân bắn bẫy tiêu diệt hàng triệu con nhưng số lượng thỏ vẫn tiếp tục tăng. Ở nhiều khu vực chỉ cần ra cánh đồng vào lúc chiều tối có thể thấy mặt đất gần như đang chuyển động với quá nhiều thỏ. Đồng cỏ bị gặm trụi, cây non không thể phát triển, còn các chủ trang trại chứng kiến nguồn thức ăn dành cho cừu và bò bị những vị khách không mời mà đến này ăn sạch từng ngày. Trong hoàn cảnh đó, chính quyền Úc đã đưa ra một ý tưởng táo bạo chưa từng có.
xây một hàng rào khổng lồ để chặn bước tiến của thỏ. Công trình bắt đầu được xây dựng từ năm 1901. Tuyến hàng rào chính dài khoảng 1.800 km, chạy xuyên qua những vùng đất hoang vu của Úc. Nếu cộng thêm các tuyến phụ, tổng chiều dài của hệ thống này vượt quá 3.200 km. Khoảng cách này tương đương với việc bạn rào lại toàn bộ đường bờ biển của Việt Nam. Ý tưởng của người Úc khá đơn giản. Họ biết rằng không thể tiêu diệt hết hàng trăm triệu con thỏ đang sinh sống ở miền Đông, nhưng ít nhất có thể ngăn chúng tràn sang những vùng đất nông nghiệp màu mỡ ở phía Tây. Hàng rào được dựng lên bằng lưới thép. Có các đội công nhân tuần tra thường xuyên để vá những đoạn bị hư hỏng. Trong nhiều năm liền, hàng trăm người làm việc chỉ với nhiệm vụ kiểm tra và bảo dưỡng hàng rào giữa những vùng sa mạc khắc nghiệt. Tuy nhiên, đối thủ mà họ phải đối mặt lại là một loài vật cực kỳ dai dẳng. Thỏ đào hang bên dưới hàng rào, len qua những khe hở nhỏ hoặc đơn giản là sinh sản ở phía bên kia sau khi một vài cá thể lọt qua được. Chỉ cần vài con vượt rào thành công, chúng có thể nhanh chóng tạo ra hàng nghìn hậu duệ trong vài năm. Cuối cùng người Úc nhận ra rằng dù bức tường này là một kỳ công kỹ thuật đáng kinh ngạc, nó cũng không thể chiến thắng hoàn toàn trước khả năng sinh sản và thích nghi phi thường của loài thỏ. Đó là lý do hàng rào chống thỏ ngày nay vẫn được xem là một trong những công trình kỳ lạ và nổi tiếng nhất lịch sử nước Úc, đồng thời là biểu tượng cho cuộc chiến kéo dài hơn một thế kỷ giữa con người và một loài động vật nhỏ bé chỉ nặng có vài cân. Khi bẫy không hiệu quả, súng không hiệu quả, hàng rào không hiệu quả, Úc buộc phải tìm tới biện pháp mạnh nhất. Năm 1950, nước này thả một loại virus vào môi trường. Đây là một loại virus gây bệnh cực kỳ nguy hiểm đối với thỏ. Kết quả khiến cả thế giới sửng sốt. Tại nhiều khu vực, từ 90 đến 99% số thỏ bị tiêu diệt chỉ trong thời gian ngắn. Những cánh đồng từng ngập tràn thỏ bỗng trở nên yên bình. Nhưng thiên nhiên luôn có cách phản công. Một số cá thể sống sót nhờ đột biến di truyền. Chúng truyền khả năng kháng bệnh cho thế hệ sau. Và sau vài thập kỷ, số lượng thỏ lại bắt đầu tăng lên. Đến những năm 1990, Úc tiếp tục sử dụng một loại virus khác được gọi là virus xuất huyết thỏ để kiểm soát thỏ. Đây được xem là một trong những chiến dịch kiểm soát động vật hoang dã lớn nhất từng được thực hiện trên thế giới. Ngày nay thì thỏ vẫn tồn tại với số lượng rất lớn tại nước Úc. Dù các biện pháp kiểm soát đã giúp giảm đáng kể mật độ của chúng, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc. Câu chuyện này thường xuất hiện trong các sách giáo khoa sinh học, môi trường và bảo tồn ở trên thế giới. Nó cho thấy khi một loài ngoại lai được đưa đến nơi sai thì toàn bộ hệ sinh thái có thể bị đảo lộn. Điều đáng nói là những người mang thỏ tới Úc hoàn toàn không có ý xấu. Họ chỉ muốn tái hiện một thú vui quen thuộc từ quê hương, nhưng hậu quả của quyết định đó lại kéo dài hơn 160 năm và tiêu tốn hàng tỷ đô la Mỹ để khắc phục. Như vậy, nếu ở nhiều nơi trên thế giới, thỏ là biểu tượng của sự đáng yêu, ngây thơ và may mắn, thì tại Úc, hình ảnh đó hoàn toàn khác. Đối với nhiều người dân nơi đây, thỏ là biểu tượng của một cuộc xâm lăng sinh học khổng lồ. Từ 24 con thỏ được thả vào năm 1859, chúng đã sinh sôi thành hàng trăm triệu cá thể, phá hoại nông nghiệp, tàn phá hệ sinh thái và đẩy nhiều loài bản địa vào nguy cơ tuyệt chủng. Đó là lý do khi nhắc đến những đại họa tự nhiên của Úc, người ta không chỉ nói về hạn hán, cháy rừng hay bão tố. Họ còn nhắc tới một loài vật nhỏ bé với đôi tai dài, bộ lông mềm mại và vẻ ngoài gần như là vô hại, con thỏ. Chỉ khác là phía sau vẻ bề ngoài dễ thương ấy lại là một trong những câu chuyện xâm lấn sinh học nổi tiếng nhất của lịch sử nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.